thử đi. You try, thử đi. Đúng rồi, bé đã. Chê không được cả trời. Ngon mà. Cái này bỏ thêm chục chút bơ vô nữa. Bỏ bơ rồi đó, bỏ có nửa hũ bơ. Cô má. Trời ơi, thất bại rồi. Thế là lần sau thử lại vậy. Ngon mà. Ngon mà vợ. Rồi, cảm ơn nha. Ngon rồi. Cảm ơn người đã khen.